Sai lầm chính trị của Lý Mục. Tại giáp 490-491, khi Lý Mục đến Hàm Dương để gặp Tần Vương Doanh Chính, đầu tiên cần khẳng định là Tần không thể giết Lý Mục lúc này, vì Lý Mục có nhiệm vụ hộ tống Tề Vương về nước. Dường như tất cả mọi người đều chú ý đến câu nói kinh điển của Lý Mục: dù tất cả đại tướng của Tần hợp lại cũng không phải là đối thủ của Lý Mục này. Tuy nhiên, về phương diện ngoại giao và chính trị thì đó là không sai, bởi vì nếu đi sứ với vị thế ngang hàng thì sứ giả phải đủ bá khí áp đảo để giữ thể diện cho nước mình. Các bạn có thể tham khảo truyện Lạng Tương Như đi đòi họa thủy bích với Tần Vương. Trở lại vấn đề, thế thì Lý Mục phạm sai lầm ở chỗ nào? Đầu tiên là câu nói: thật lòng mà nói, hạ thần cũng ước muốn được phụng sự dưới trướng của một vị vua như ngài. Đây là một câu nói chết người của Lý Mục. Chúng ta khoan hãy bàn về việc Mục có ý muốn hàng Tần hay không, nhưng trước mắt ai cũng thấy được việc đầu tiên đó là sự bất mãn của Mục với vua của mình. Câu nói đó như một cái tát vào mặt Triệu Vương giữa thiên hạ, khác nào khẳng định Triệu Vương là một vị vua không đủ tốt để cho thuộc hạ của mình phải ước muốn phục vụ cho vị vua khác. Không cần biết Triệu Vương là hôn quân hay minh quân, không cần biết là sự thật mất lòng hay không, nhưng chắc chắn không một vị vua nào dám tin thuộc hạ của mình sẽ trung thành với mình khi mà đã dám thốt ra một câu như vậy giữa thiên hạ. Sai lầm tiếp theo là câu nói: chừng nào Lý Mục ta còn sống, Triệu quốc sẽ không gục ngã trước quân Tần. Câu này về mặt lịch sử và sự thật là đúng, Lý Mục nói không sai, nhưng vấn đề là không nên nói ra. Khi nói ra câu này đã trở thành đại kỵ trong mắt quân vương. Chẳng lẽ quốc gia của ta không có người thì không tồn tại được? Thế thì vua ta đây không có giá trị gì sao? Chưa kể những quần thần khác của Triệu bị hạ thấp sẽ thấy thế nào. Kẻ hiểu chuyện thì không nói, kẻ không hiểu chuyện thì lại kết bè kết phái tìm cách lật đổ Lý Mục. Lý Mục nâng mình lên để đạp đổ toàn bộ Triều quốc xuống. Có lẽ do tranh cãi với Tần Vương nên giận quá mất khôn chăng? Nếu ai thường hay xem phim Trung Quốc, khi sứ giả nước khác tới thì các vua Trung Quốc thường dùng câu: nhân tài nước ta đầy rẫy nhiều vô kể, chứ tuyệt nhiên không phải là phụ thuộc vào một tên cá nhân nào đó. Nếu có thì là bàn nội bộ bí mật, chứ không hét lên cho cả thiên hạ biết. Đáng lẽ Lý Mục nên bảo rằng Triệu quốc nhân tài ta vô số kể. Vừa đẹp lòng Triệu Vương, lại vừa phân tán được sự chú ý của kẻ địch. Vì sao lại phân tán? Chúng ta sẽ phân tích tiếp. Chính vì câu nói chừng nào Lý Mục còn sống thì Triệu quốc sẽ không gục ngã lại vô tình giúp cho Tần quốc hiểu ra một vấn đề: chỉ cần hạ Lý Mục thì Triệu ắt vong. Điều này dẫn đến tất cả được chấp nhận một sự thật rằng ai muốn diệt Triệu phải khử Lý Mục trước. Phải khử bằng mọi cách, không khử bằng quân sự thì tìm cách khử bằng chính trị. Họ sẽ dồn hết tinh thần và thủ đoạn để làm cho bằng được. Đó là lý do vì sao một triều đình muốn tồn tại lâu dài thì phải có ít nhất 2 rường cột trở lên để cùng gánh vác. Triều đại nào chỉ có duy nhất một người thì kẻ đó mất đi, lập tức triều đại đó sẽ tiêu vong ngay. Chắc chắn Vương Tiễn khi biết được tin này, ông đã tìm cách khai thác triệt để 2 sai lầm trên của Lý Mục. Một là ngoài Lý Mục ra thì Triệu không có ai đáng gờm. 2 là khử Lý Mục bằng cách ly gián Triệu Vương và Lý Mục. Đó là lý do giáp 607 Vương Tiễn đích thân bước ra tiền tuyến để dụ Lý Mục ra nói chuyện. Bạn có biết câu nói đầu tiên mà Tiễn nói là gì không? Ta rất cảm kích khi ngươi đích thân ra đây. Là cảm kích đấy, bởi vì nếu Lý Mục không ra thì việc ly gián sẽ khó khăn hơn. Giờ thì mọi chuyện đã an bài. Việc 2 nguyên soái đối đáp với nhau giữa chiến trường và Tiễn dõng dạc tuyên bố chiêu hàng Lý Mục, cộng thêm sai lầm của Lý Mục khi đi làm sứ ở Hàm Dương. Một khi nghiệp ở thế bất bại mà lại thất thủ
gần như Triệu Vương sẽ không còn niềm tin vào Lý Mục trung thành nữa. Trước khi tạm biệt, Vương Tiễn lại nói thêm một câu: Lý Mục, rồi một ngày ngươi sẽ hối hận. Tự hồ như Tiễn đã sắp xếp xong mọi thứ hàm đang và cảm thán cho sự ngu trung của Lý Mục. Tình thế lúc này đúng như câu nói: ta không giết Lý Mục, nhưng Lý Mục vì ta mà chết.